Hello, are you there? Yeah. Can you open? Yeah, okay, good job. How are you today? How are you? I'm fine, thank you. Yeah, good job. So, have you eaten yet? Have you eaten yet? Eaten dinner? Con ăn tối chưa? Khi Yes, nào con nghe dinner? Have you eaten? Eaten là ăn nhá. Eaten là quá khứ, từ quá khứ của eat đó. Have you eaten yet? Con là yet or not yet? Okay. So, can I ask you some question, Daddy? How many people in your family? How many people in your family? How many? Là câu hỏi về gì? Là câu hỏi về gì nào? bao nhiêu? Đúng rồi. Bao nhiêu? How many people in your family? There are, để câu trước nhé. There are 7 people in my family. It's my parent, my 2 brothers, 2 sisters, and me. And how about you? How many people in your family? Có bao nhiêu người trong gia đình con? How many people in your family? There are. Con nhớ không? Hôm trước cô dạy con rồi đó. There are. There are Bao nhiêu? Nhà con bao nhiêu người? There are. Yeah, there are 4 people in my family. In my family. There are 4 people in my family. Có 4 người trong gia đình con. It's my parent. My parent. Con biết my parent là gì không? My parent. Bố mẹ của tôi. Đúng rồi. My brother and me. anh trai của tôi. Đúng rồi. Con nói lại nhá. How many people in your family? There are four Yeah. People. People là người á. family. Yeah. So, ai nữa? Who are they? Hỏi là ai? My They- parent. My parent. My parents. Bố mẹ của tôi. My My brother brother and me. and me. Okay. So, did you do your homework? Yes, Okay, let's check. Let's check your homework. And for number 1, for part 1, write I have got in the blank to answer the question. So look at the picture and answer the question. What toy have you got? What toy have you got? I have got to go. No, just one. No. Con nhìn vào bức tranh và con nói nhé. I have got a... One. No, là thay cho một rồi. Vậy nên là con nói thì con không cần one nữa nhé. I have got a ball. A ball. Đúng không? Đó, đúng rồi, giỏi quá. Vậy nhá. So,
In the picture two, what toy have you got? Picture two. I have Got. got Đó là một cái tàu. Là gì đây? A train. child. Con nhớ không? Đúng rồi. Con không cần Việt đâu. Okay. In the number three, what toy have you got? Have got one One máy bay. Đúng không? Cô đọc vậy được, cô nói vậy được không? I have got one máy bay. I have got a plane. plane. Yeah. So next, what toys have you got? Got I have got a robot. Yeah, it's robots. And picture five, what toys have you got? Got one teddy bear. Yeah, teddy bear. Exactly. So, okay, part two. In part two, color the picture. And what toys is it in picture? What toys in this picture have you got? Phần bài 2 thì con sẽ tô màu những đồ chơi mà con có trong bức tranh này. Nhưng mà tô màu tốn thời gian quá. Con nói cho cô đi. What toys do you have? Nhìn vào bức tranh này nhé. Look at the picture and tell me what toys do you have? Okay, what do you have? What toys? Con được chưa? Con có gì nào? Turbo. I have got. Con trả lời đầy đủ nhé. Got turbo. Yeah, I have got two bowl. I have got two bowl. Two bowl. What else? Gì nữa? Hai quả bóng. Bạn Thạnh Nhân có gì nữa nào? Have got Con liệt kê một lượt luôn đi. I have got two ball. Bao nhiêu robot đó? Mấy con robot? How many robots do you have? Bao nhiêu? I have got one robot. Yeah. One robot. One robot. Gì nữa không? What else? In car, do you have car? Nhiều quá rồi đúng rồi. Nhiều quá con đi hướng nội hả? Vậy từng đó nhé. Vậy sơ sơ từng đó thôi nhé. Rồi con làm phần khác nữa nhé. Đây. Để cô share cho. Cái này nữa. Con làm bài này chưa? Did you do
this homework? Yes. Okay. So number 2. In the part 1, choose the words in the box and write them next to the right pictures. Con sẽ chọn từ trên cái hộp này và viết vào những bức tranh phù hợp nhé. And the number 2 is what? Number 2 is a... Nó là gì? Xe đạp, đúng rồi, xe đạp, nhưng mà mình gọi nó là gì? Bike. It's bike. Yeah. Con không nhớ từ vựng hả? Bike. And good job, this is a bike. And number 3 is a car, yeah. And number 4 what? Fly, yeah, fly. Cây diều. And number 5 Qua lần nào cái nhiều là trai có. đúng rồi. Kite. Những cái đó là Đúng rồi. Con giỏi hơn cô luôn. Để cô xóa cái này lại nhá. Clear my drawing. Đây. Kite. Giỏi quá. And number 5 door, đúng rồi. Rồi, so number 6. number 6 trai. Train is train. Nó train nhé. Dạ. And 7. How about 7? Đọc sao ta? Tiết nghe là không biết đọc. Nó là plane. Con nhớ nhé, plane. Đúng rồi. And number 8 is robot. Đúng không? And number 9. Number 9. Cái đó chưa học. Sao? Con gọi sao? Cái đó chưa được học. Rồi, mình học rồi. Puzzle. It's puzzle. Puzzle. And the last. Teddy bear. Teddy bear, đúng rồi. Teddy bear. Cái này mình học rồi. Ok. Bài này con sẽ đếm nhé. Không. Con sẽ trả lời với câu hỏi I have got. How many kites have you got? How many? I have got 2 3. kites. No, 3. 3. Yeah, 3 kites. So, okay. What toys have you got? I have got 1 Puzzle. Puzzle mạnh ghép á. Đây là ghép hình. Puzzle. Đúng rồi. How many? Okay. How many teddy bears have you got? I have got 3. 3. 4. 4. Yeah, 4 teddy bear. Good job. How many music boxes have you got?
got I have got two music box. Music box. And number 5, what toy have you got? Got one yo-yo. Yeah, good job. Ok. Và hôm nay con học đến đây nhé. Không, con đã hoàn thành bài tập rồi. Hôm nay mình sẽ học bài mới. Về farm animal. Do you know farm animal? Do you know animal? Con biết animal. Animal. Do you know animal? Con biết không? Animal là động vật. Là động vật. Thì con biết một số con rồi. Con biết con gì? What animal did you know? Con biết những con gì rồi nào? Con biết những con gì rồi? What animals do you know? Con tiger. Kangaroo. Tiger, crocodile. Con biết, con biết rồi, con biết nhưng mà con đọc hoạt âm không chuẩn á. Today we learn about farm animals. Farm là nông trại á. Farm animals là động vật trong nông trại, những con vật ở nông trại hoặc là ở nhà đó. Farm animals, con đọc cho cô nào. Farm animals. Farm animal. Con bật S sau cùng này nhé. Farm animals. Farm animal. Đúng rồi. Nhà con có nuôi con gì không? Dạ không. Vậy hả? Okay, that's it. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. What does a cow say? Meow. Oink. Moo. With a moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a horse, E-I-E-I-O. What does a horse say? Woof woof. Moo. Neigh. With a neigh neigh here and a neigh neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. What does a pig say? Quack? Tweet tweet? Oink? With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a sheep, E-I-E-I-O. What does a sheep say? Cluck cluck? Oink? Ba? With a ba-ba here and a ba-ba there, here a ba, there a ba, everywhere a ba-ba. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck, E-I-E-I-O. What does a duck say? A duck. Meow? Meow? No. Moo? Oh, no. Quack quack? Quack
quack quack here and a quack quack there. Here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a rooster, E-I-E-I-O. What does a rooster say? Ribbit? Meow? Cock-a-doodle-doo? With a cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doodle-doodle-doodle-doodle-doo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, E-I-E-I-O. Nói cùng hết cõi kêu như này. Hello. Hello. Yeah. Con thấy con gì? Lúc nãy con thấy con gì? Trong video á. Con thấy con gì trong bài hát nào? What animal you see? You see in the songs? The song? What animals you see? Con thấy con gì nào? Con heo. À, con heo rồi chị mình. Con gì nữa? Con Vịt. con vịt. Con chim. Con nhiều. Con mèo nữa, con chó nữa. Okay. So, what animal is this? Đó. Yeah, dog. It's dog. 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 Cho. Okay. Is it beautiful? Is this beautiful or not? Nó đẹp không? Con Việt giống loài chó này là loài chó gì không? Rất sẽ. Đúng rồi, chó mặt sệ. Nó khá là khó tính. Nhìn mặt của nó khá là nó sệ xuống rồi, giống như là đang nhằn ai á. So, yeah, it's Cat. cat. Yeah, cat. Cat. Again, one more time. Cat. Good job. So, what animal is this? Cow. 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 Đúng rồi. And Duck. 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 Exactly. One more time. Duck. Duck. And Pig. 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 Okay. And this? Là con gì ạ? Con gà trống. Cái này là con gà trống. Hen. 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 Đúng rồi. Gà trống nhá. Gà trống là hen. Okay. Hen. Con Việt, con ghi vào con này vào đi. Hen. Hen. Gà trống. Finish. Good job. Okay, this part is quite easy, so we move to another part. We move to mình chuyển sang phần khác nhé, phần này dễ với con lắm. Đây. Cũng là động vật, cũng là farm animal. Đây. Farm animal. Đọc với cô là farm animal. Farm animal. Rồi. Ví dụ sẽ có con ngựa cơ. Ừ, rồi. Con xem nói chưa? Đây, lại một. Moo. Tweet tweet. Oink. With an oink oink here and an oink oink there. Here an oink, there an oink, everywhere an oink. A sheep. E-I-E-I-O. What does a sheep say? What does Cluck the cluck. sheep-
Oink. Ba. Ba. With a ba here and a ba there. Here a ba, there a ba, everywhere a ba. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck. E-I-E-I-O. What does a duck say? Meow? Meow. Moo? Moo. Quack, quack. And quack. With a quack, quack here and a quack, quack there. Ribbit? E-I-E-I-O. Okay. Rồi. Horse. What animal is this? What animal is this? Phân biệt con này chưa? Con chưa học. Thì con này là Horse. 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 Con đọc theo con này. Horse. Horse. Đúng rồi. One more time. Horse. Horse. Con bật phụ âm cuối nữa nhé. Bật phụ âm cuối và âm S nữa nhé. Horse. Đúng rồi. Okay, write in your book. Finish. Good job. Do you like horse? Do you like horse? Horse. Do you like? Like. Đây là câu hỏi. Con có no or yes? Like con Việt từ này. Yes. Like. Thích. Là thích. Yeah. Còn câu khi lúc nào cô hỏi con do you like? Con có thích không? Con có thích cái này cái kia không? Là con trả lời yes hoặc no nhé. Con sẽ trả lời là yes, I do. I do. And no, no, I don't. I don't. Vậy nhé. Yes, I do. Yeah. Hoặc là no, I don't. So, do you like horse? Do you like horse? Do you like horse? Nhấn. Yes. Yes, I Do. Dạ đúng rồi. So, do you know what cute animal is this? Cưa gì con chưa học rồi. Con cừu. Sheep. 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 Do 3 times. You read it 3 times. Con đọc nó 3 lần nào. Đọc nó đi. Sheep Xuyên. and sheep. Xuyên. Đúng rồi. It's cute. It is cute. Con này nó dễ thương không? Dễ thương không? Cute. It's so cute. Okay, write in your book. Let's write in your book. Write in your book. Finish. Yeah. Do you like sheep? You don't Yes. do. Yeah, Yes, yes. I do. Đúng rồi. Good job. Me too. I also love sheep. So, okay. What animal is this? S thì tôi được biết. Frog. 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 Yeah. Frog. Write in your book. Frog. Frog. Finish. Awesome. Have you ever seen a frog? Have you ever seen a frog? Con đã bao giờ thấy con ếch chưa? Yes. Yes. Me too. I saw a lot of frog in the farm or in the farm.
And hey boy, and this animal Nó là con cừu. Cừu Không, đừng con- thì chưa. không, con này là con dê. Con dê. Dê, dê cừu. Goat. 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 Yeah, goat. Okay. Right. Goat. Goat. Con Việt vào nhé. Không biết Goat. mà cỡ. Học À. rồi đó con. Con học từ này đã. And this. Goose. Đáp. Con này là con ngỗng. Goose. Con ngỗng chứ không phải là con vịt đâu. Goose. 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 Rồi. Goose. Con đọc nhé. Goose. Okay. Goose. Have you finished? Have you finished? Finish. Okay. Đó là con thỏ và con thỏ là rabbit. Rabbit. Đúng rồi. Rabbit. Rabbit. 3 times. Read it 3 times. Times là lần nhá. Yeah. And nữa đi. 3 lần mà. 3 times. Rabbit. Rabbit. And rabbit. Okay. Today we learn about a structure. Mình lại học một cấu trúc nhé. Why do you like them? Do you like animal? Con thích động vật không? Animal, farm animal. Yes, I do. So, why do you like them? Why là câu hỏi tại sao. Why là tại sao nhé. Con viết cái này vào nhé. Tại sao? Vậy tại sao? Like là thích. Con viết vào nhé. And them là chúng. So, why do you like them? Tại sao con lại thích chúng? Tại sao? Tại sao con lại thích chúng? Bởi vì chúng thì con sẽ trả lời là bởi vì because they are cute or nó dễ thương hoặc là gì đó, nó dễ thương và đáng yêu. Lovely. They are cute. Dễ thương. Bởi vì because con sẽ trả lời câu là because. Con because bởi vì chúng như thế nào đó con ghi vào nhé. Bởi vì chúng because they are cute. Bởi vì chúng dễ thương. Cute. Because they are cute. Đúng không? Phải nói vậy phải bọn chúng dễ thương không? Con thấy mấy con động vật có dễ thương không? Yes. Yeah. Không những dễ thương mà còn có ích nữa chứ. Mấy những con này không có ích chứ nhỉ. Thế con không còn nuôi Nhưng mà con gì hết à? Nhà con không còn nuôi con gì hết đúng không? Ngày xưa thì nuôi con chó, giờ thì không. Vậy hả? Nhà cô ở nhà thì đang nuôi 2-3 con chó gì á. Vậy với lại mấy con khác nữa. Nhà cô có nuôi con ngỗng nữa. Goose and
and duck and some chicken. I like chicken because it's delicious. Nó ngon, thịt gà ngon, có thấy vậy không? Yes. I like chicken. Yeah, because it's yummy. It's yummy. So, okay. Câu hỏi con nhé. You like animals? Do you like animals? Animals. Nhân. Do you like animals? Farm animals. Do you like? Do you like? Con trả lời câu nào? Là câu hỏi. Yes or no? Yes. No, I don't like. Yes, I do. So, do you like animals? Farm animal. Yes or no? Yes. Yeah. Yes, I Do. đúng rồi. So, why do you like them? Why do you like them? Because they are bởi vì chúng như thế nào này? Tại sao con lại thích chúng? Thì con sẽ trả lời because they are, bởi vì chúng cute này, cute, dễ thương. Because they are cute. Con trả lời câu nào? Because they are cute. Con trả lời đi. Yes. Nhưng mà câu hỏi con là why do you like them? Tại sao con lại thích chúng? Because They are cute. beautiful. Đúng rồi. Beautiful. Yeah, beautiful, đúng rồi. Beautiful. Bởi vì nó xinh đẹp. Cái cute cũng được, cute. Dễ thương. Bởi vì nó dễ thương. So, what animal do you like? What animal do you like? What là câu hỏi cho cái gì, con gì. So, what animal do you like? Con thích con động vật gì? What animal do you like? Con sẽ trả lời là I like, con thích con gì đó, I like đây, phần này nhé. Con thích con gì đó. Viết vào, con nói nhé. What animal do you like? Con thích con gì? What animal do you like? Animal do you like? Cat. I like cat. Yeah, good job. Con hỏi cô nào? Con hỏi lại cô đi. What animal do you like? Yeah, I like chicken. Con hỏi tiếp đi. Why? Con hỏi cô tiếp đi. Why? What animal do you like? Yeah, I like chicken and con hỏi cô tiếp câu này này. Why do you like